Dầu Brent đã vượt 100 USD một thùng, nhưng điều thị trường lo hơn là rủi ro cùng lúc xuất hiện quanh Hormuz và Bab el-Mandeb, hai cửa ngõ quan trọng đưa dầu Trung Đông ra thế giới. Nhưng để biết đây chỉ là cú sốc tức thời hay khởi đầu của một vòng tăng giá mới, chúng ta phải lần theo 5 mảnh ghép. Chuyện gì đã xảy ra? Bằng chứng nào đã được xác nhận? Vì sao giá tăng trước khi nguồn cung đứt? Tác động tới túi tiền và rủi ro sẽ kéo dài bao lâu? Chỉ trong vài phút tới đây, bạn sẽ hiểu mảnh ghép cuối cùng liên quan trực tiếp đến giá nhiên liệu tại Việt Nam như thế nào. Chuyện gì vừa xảy ra? Ngày 23 tháng 7, Houthi tại Yemen tuyên bố tấn công hai tàu dầu Saudi Arabia là Enselia và Leila ở Biển Đỏ. Reuters dẫn nguồn an ninh hàng hải cho biết Enselia phát tín hiệu cấp cứu sau khi báo bị trúng tên lửa gần Jizan. Hãng thông tấn nhà nước Saudi Arabia xác nhận phần mũi một tàu bốc cháy. Reuters chưa xác nhận độc lập vụ việc với Leila. AP cho biết chưa có báo cáo thương vong tại thời điểm cập nhật. Thị trường phản ứng ngay. Lúc 12 giờ 58 phút theo giờ miền Đông Mỹ, Reuters ghi nhận Brent tăng 7% lên 100 đô la 66 cent một thùng. WTI tăng 6,3% lên 92 đô la 28 cent. Bằng chứng và bối cảnh. Vì sao một vụ tấn công ở Biển Đỏ lại tạo phản ứng lớn? Theo cơ quan thông tin năng lượng Mỹ, khoảng 20 triệu thùng dầu mỗi ngày đi qua Hormuz trong năm 2024, tương đương khoảng 20% mức tiêu thụ chất lỏng dầu mỏ toàn cầu. Saudi Arabia có đường ống Đông Tây đưa dầu tới Yanbu trên Biển Đỏ để giảm phụ thuộc Hormuz. Nhưng hàng từ Yanbu đi về châu Á thường vẫn phải qua Bab el-Mandeb ở cửa Nam Biển Đỏ. Nói ngắn gọn, Hormuz là cửa chính của vùng vịnh. Bab el-Mandeb là cửa ra phía nam của Biển Đỏ. Khi cả hai chịu sức ép, lựa chọn vận chuyển nhanh và an toàn giảm xuống. Tuy nhiên, chưa đủ bằng chứng nói Bab el-Mandeb đã đóng. Reuters cho biết hai siêu tàu dầu Trung Quốc chở tổng cộng khoảng 4 triệu thùng dầu Saudi vẫn đi qua. Luồng hàng chưa dừng, nhưng rủi ro đã khiến một số tàu đổi hướng và hãng vận tải phải tính lại chi phí. Vì sao dầu tăng trước khi nguồn cung đứt? Giá dầu không chỉ phản ứng với lượng dầu bị mất, nó còn phản ứng với nguy cơ giao hàng chậm, tàu quay đầu và bảo hiểm tăng. Khi tuyến đường nguy hiểm hơn, chủ tàu có thể tăng cước, công ty bảo hiểm tăng phụ phí chiến tranh, tàu có thể chờ hoặc vòng qua mũi hảo vọng. Đường vòng dài hơn làm tăng nhiên liệu, thời gian giao hàng và giảm số tàu khả dụng trong cùng một kỳ. Vì vậy, giá có thể tăng trước khi một tuyến bị đóng hoàn toàn. Thị trường đang cộng phần bù rủi ro. Theo Reuters, Goldman Sachs nêu kịch bản Brent có thể vượt 120 USD nếu gián đoạn Hormuz kéo dài và Bab el-Mandeb hoặc Suez tiếp tục bị gián đoạn. Đây là kịch bản có điều kiện, không phải mức giá chắc chắn. Tín hiệu hữu ích hơn là hành vi thật của tàu. Bao nhiêu tàu tiếp tục đi qua, bao nhiêu tàu quay đầu và chi phí bảo hiểm thay đổi thế nào. Giá dầu tác động đến túi tiền ra sao? Tác động đầu tiên rơi vào hãng tàu, chủ hàng và nhà máy lọc dầu cần nguồn cung đúng lịch. Sau đó, áp lực có thể truyền sang xăng, diesel và logistics. Tại Việt Nam, giá bán lẻ tăng từ 15 giờ ngày 23 tháng 7. E5 RON92 tăng 1.062 đồng một lít, E10 RON953 tăng 885 đồng, diesel tăng 2.439 đồng. Nhưng không được quy toàn bộ mức tăng này cho vụ tấn công. Kỳ điều hành trong nước dùng chu kỳ dữ liệu và cơ chế tính giá trước đó. Cú tăng Brent xảy ra quá sát thời điểm công bố để giải thích toàn bộ mức điều chỉnh. Điều cần theo dõi là kỳ sau. Nếu dầu thô, dầu thành phẩm, tỷ giá và chi phí vận tải cùng duy trì ở mức cao, áp lực đầu vào có thể tăng. Kết quả vẫn phụ thuộc bình quân giá, quỹ bình ổn và quyết định điều hành. Rủi ro này sẽ kéo dài bao lâu? 4 tín hiệu phải kiểm tra: tình trạng Enselia, Leila và thủy thủ đoàn, số tàu đi qua hoặc đổi hướng, phản ứng quân sự hay ngoại giao mới và giá Brent đúng giờ xuất bản. Kết luận hiện tại, Bab el-Mandeb chưa được chứng minh là đóng hoàn toàn, nhưng việc tuyến thay thế cho Hormuz cũng bị đe dọa đã đủ làm tăng phần bù rủi ro trên thị trường dầu. Với Việt Nam, câu hỏi quan trọng là rủi ro kéo dài bao lâu và có chuyển sang giá dầu thành phẩm trong các kỳ điều hành tiếp theo hay không. Theo dõi Global Hot News để cập nhật giá dầu, vận tải và tác động nhiên liệu bằng dữ liệu được kiểm tra theo từng thời điểm.